nggak quậy cái gì vậy từ đây nóng trong hơi để đợi này hiểu chưa này cái nhẹ quậy ở trên túi đây còn cãi thằng ngal một người vào số có một nó
phải đó hiện là hoàn cứ sẽ dùng xiềng nữa hoàn cứ như thế này hoàn cứ hoàn cứ
หน่อยนี่นะ